Thế thì cái tam giác này nó có ý nghĩa như thế nào? Cái ô vuông này nè, nó chính là một cái phao. Xin chào tất cả mọi người đã trở lại kênh của Thường Quang nha. Hôm nay á, nhân dịp 2 tháng Giêng Tết Tân Sửu thì Thường Quang xin kính chúc tất cả mọi người, tất cả các bạn và tất cả các anh chị em, cô chú bác theo dõi kênh của mình á, có một cái Tết đại đoàn viên, cái Tết đầm ấm và vạn sự như ý. Hôm nay là bàn tay của một bạn nữ sinh năm 1986. Bạn đã đăng ký và theo dõi kênh từ rất là lâu rồi. Tuy nhiên, bàn tay của bạn có rất là nhiều quý tướng. Cho nên mình dành riêng hôm nay là mùng 2 Tết để nói về bàn tay này. Vì vậy, bạn đã đợi hơi lâu. Mình cũng mong bạn thông cảm nha. Sau đây, mình xin mời các bạn cùng theo dõi nha. Như mình đã nói trước đó thì đây là một bàn tay có nhiều điểm tốt. Và khi mà nhìn tổng thể bàn tay này á, mình cũng khẳng định luôn, nó là một bàn tay khá tốt nha. Mặc dù trong cái chuyện tình cảm á, đôi khi nó có một số cái trục trặc, thậm chí trong cái đường sự nghiệp của cô á, cũng có trục trặc. Nhưng mà những cái điểm tốt đó mình sẽ đánh dấu như sau. Rồi, thứ nhất nó là về ngón cái nè. Xin lỗi các bạn, mình sẽ lấy cái màu khác cho dễ thấy nha. Thứ nhất là về ngón cái thì đây là điểm thứ nhất. Thứ hai, bạn này có một cái đường thủy tinh. Thứ ba, bạn này có một cái gò mọc tinh rất là cao nha các bạn. Thứ tư thì bạn có dấu hiệu của những cái hình tam giác trên đường chí đạo. Và thứ sáu, cuối cùng, đó là sự cân đối giữa các ngón tay trên bàn tay, dài, thẳng và rất là cứng cáp, cộng với nét da tay có màu hồng như thế này thì sẽ cho thấy đây là một người có một vận khí tốt. Rồi, thì mình cũng sẽ nói những cái đặc điểm không tốt ở bàn tay này. Nhưng mà khi nhìn tổng quan á, nó vẫn là một người có quý tướng và có được sự may mắn rất là nhiều từ gia đình nè, từ công việc nè và từ cuộc sống nữa. Nha các bạn ha. Sau đây mình sẽ phân tích các bàn tay này nha. Thì trước hết á, chúng ta sẽ xem xét các ngón tay, tức là ở số 5 này nè, kết hợp với số 1. Rồi, mình sẽ bôi hết nha. Thì chúng ta có thể thấy được ngón cái của người này nè. Ngón cái của người này là một ngón cực kỳ dài và thẳng đứng nha các bạn. Đó, các bạn thấy rất là rõ không? Thì đây là dấu hiệu của một người. Thứ nhất, có cái xuất thân trong gia đình có điều kiện. Ngoài ra là một người phụ nữ kiên cường. Nếu như trong gia đình vắng đi người chồng hoặc là người trụ cột thì người phụ nữ này có thể thay thế người chồng, đảm đương tất cả những cái trọng trách trong gia đình. Đồng thời, chúng ta cũng thấy được có một điểm đặc biệt ở ngón cái này, đó chính là bạn này có tới 4 lóng lận. Đây, thì đây á là một ngón cái rất là đặc biệt nha. Rất là ít người có được cái lóng thứ tư này. Vậy ý nghĩa nó là gì? Khi mà một người có lóng thứ tư này, nó nằm ở ngay đốt thứ hai của ngón cái á,
Đây là đốt thứ hai của ngón cái. Đốt thứ hai của ngón cái sẽ đại diện cho người có suy nghĩ thấu đáo trước khi hành động. Suy nghĩ thì rất là sâu sắc và hành động thì theo lý tính nhiều hơn cảm tính. Đồng thời cái vân này cho chúng ta biết được người này có một cái khả năng quản lý về mặt tiền bạc và sử dụng đồng tiền rất là hiệu quả. Sử dụng đồng tiền hiệu quả không có nghĩa là người keo kiệt hoặc là người tiết kiệm đâu nha. Đây là một người sử dụng đồng tiền để sinh ra tiền ha. Rồi kết hợp với lại cái lóng thứ nhất của ngón tay cái nè, thì cũng cho thấy đây là người có một cái tinh thần kiên định trong cuộc sống, có ý chí sắt đá. Vì vậy mà lúc đầu mình đã nói đây là người phụ nữ kiên cường nha các bạn, không dễ bị khuất phục bởi người khác đâu nha. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ xem tiếp những cái đặc điểm của ngón tay còn lại nha. Rồi sau đây mình sẽ tắt hết những cái đường vẽ về ngón tay cái ha. Thì để coi về sự nghiệp của người này, chúng ta sẽ kết hợp ngón tay cái và xem ở đường trí đạo của người này như thế nào. Thì đường trí đạo của người này có dạng thẳng và đi từ mép bàn tay cho đến gò hỏa tinh âm giáp với lại gò thái âm. Từ điều này sẽ cho thấy người này có một cái sự nghiệp vững chắc, cộng với là một cái đường thẳng. Do đó người này là một người rất là thẳng thắn, nói một làm một, nói hai làm hai. Kết hợp với ngón cái thì cho thấy đây là một người rất kiên định, và nếu trong công việc thì họ xử lý công việc rất là chắc chắn và quyết đoán. Thì mình sẽ vẽ cái đường trí đạo ra cho các bạn cùng xem, và mình sẽ tiếp tục luận giải những cái điểm tốt trên cái đường trí đạo này. Và mặc dù nó có một số điểm không có tốt, nhưng mà có kết hợp với lại một số cái dấu hiệu cho thấy người này sẽ có cái vận may của mình. Đây, đường trí đạo mình sẽ vẽ là màu đỏ nha, là một cái đường thẳng đi ngang. Do mình vẽ không có được thẳng cho lắm á. Ở đoạn đầu có xuất hiện một cái hình tam giác này. Đó. Thì ý nghĩa của hình tam giác này cho thấy vào cái thời điểm mà người này đi học thì có những cái điều kiện rất là thuận lợi. Thậm chí trong quá trình chuẩn bị ra đời làm ăn thì người này cũng được có một cái tài sản rất là lớn nha. Và khi mà nó nằm ở tại gò mộc tinh này nó sẽ cho một cái ý nghĩa khác nữa. Thì sắp tới đây, khi mà luận giải về ngón trỏ và gò mộc tinh cộng với đường định mệnh thì mình sẽ nói ý nghĩa của nó ha. Thì tiếp theo, sau giai đoạn tuổi đôi mươi thì có những dấu hiệu như thế nào nữa trên đường trí đạo nha các bạn. Ở đây mình có thể thấy rất rõ có một cái đường đi lên này. Đây. Thứ hai, mình tiếp tục thấy ở giai đoạn tầm 30, ngoài 35 tuổi thì người này có một cái tam giác trút ngược xuống. Đây. Mình sẽ lấy màu đen để các bạn có thể nhìn rõ nha. Đây là một cái đường tam giác bị trút ngược xuống. Đó. Vậy thì ý nghĩa của đường này là gì? Ý nghĩa của cái hình tam giác này là gì? Đó. Đây là toàn bộ cái đường trí đạo mà
mà mình lưu ý và chia sẻ với mọi người, đó là cái hình tam giác thứ nhất và hình tam giác thứ hai. Các bạn có thể thấy là nó là hai cái hình tam giác đối xứng và ngược nhau. Thì một hình tam giác đầu tiên cho thấy người này có nhiều cái điều kiện thuận lợi trong cái sự nghiệp của mình. Thứ hai là cái đường màu đỏ này là nó nằm ở tầm khoảng chừng 28 cho tới 30 tuổi á, thì đó là những thuận lợi trong cái sự nghiệp của người này. Có thể đây là một cái dấu hiệu cho thấy người này có một cái công việc song song với lại cái sự nghiệp chính của người này. Nhưng mà cái công việc này nó có cái chiều hướng tích cực, bởi vì nó hướng lên nè. Nếu như cái đường này mà nó hướng xuống, đây, nếu nó hướng xuống như vậy thì đó là không tốt nha các bạn. Nếu phân nhánh hướng xuống tức là cái công việc làm ăn thứ hai này nó sẽ có chiều hướng tiêu cực và không mang lại lợi ích cho người này. Cũng may, nhưng mà nó lại là hướng lên, thì những cái điều tốt như vừa rồi mình đã trao đổi. Tuy nhiên tầm ngoài 35 tuổi thì lại có cái tam giác này. Thế thì cái tam giác này nó có ý nghĩa như thế nào? Thực chất tam giác này nó chính là cái phân nhánh đi xuống như mình vừa nói. Đây nó là cái phân nhánh đi xuống nè, một nhánh. Và đây là cái phân nhánh thứ hai. Thì đây là nằm ở độ tuổi từ 40, từ 35 cho đến 40. Thì người này sẽ gặp một cái vấn đề trăn trở trong chuyện làm ăn, trong chuyện kinh doanh. Do đó rất là suy tư, suy nghĩ người này sẽ mang đến những cái xấu, hậu quả xấu đến vấn đề sức khỏe. Thậm chí còn ảnh hưởng cả đến vấn đề tình duyên nha các bạn. Vì vậy, khi nhắc đến sức khỏe, chúng ta sẽ phải vẽ đường sinh đạo, xem đường sinh đạo có bị đứt đoạn hoặc là bị ảnh hưởng bởi những cái đường vân tập cắt ngang hay không. Còn về đường tâm đạo thì chúng ta cũng xem xét vấn đề tương tự như vậy. Thì trước tiên mình sẽ đi luận giải về đường sinh đạo của người này trước nha. Thì ngay tại các bạn có để ý nè, ngay tại cái vị trí mà cái thời điểm khoảng 35 tuổi á, thì có một cái đường ảnh hưởng màu, mình lấy màu xanh lá đi, màu xanh lá nha. Cái đường ảnh hưởng này nó đi từ gò kim tinh cắt ngang qua đường sinh đạo và đi thẳng đến cái màu cái hình tam giác vừa rồi. Đó, cái đường xanh lá nè. Thì đường xanh lá này là những cái đường ảnh hưởng. Đường ảnh hưởng là như thế nào? Đường ảnh hưởng là những đường bắt nguồn từ gò kim tinh, sẽ đại diện cho những tài lộc, những may mắn và thậm chí còn đại diện cho những cái sức khỏe liên quan đến cơ thể của một con người. Thì gò kim tinh chính là cái khu vực mà mình đã khoanh xanh lá này nè. Bây giờ mình sẽ khoanh màu hồng đi cho các bạn dễ phân biệt được ha. Thì gò kim tinh sẽ đại diện cho tài vận, may mắn, thậm chí hạnh phúc gia đình. Nếu như người có gò kim tinh ở đây đầy đặn, phát triển và ửng hồng, khi mà chúng ta sờ vào nó sẽ có một cái độ đàn hồi nhất định. Thì người phụ nữ nào có những đặc điểm như trên sẽ là một người vợ tuyệt vời, một người bạn đồng hành lý tưởng để vun đắp và xây dựng cuộc đời, có tạo ra được nhiều cái của cải, tài sản cho gia đình và cho xã hội nữa. Bởi vì người đó có sức khỏe rất là tốt. Thì chúng ta sẽ tắt những cái hình vẽ trên gò kim tinh đi. Rồi, như chúng ta có thể quan sát thấy theo hình ảnh này, thì đây
không phải là một gò kim tinh đầy đặn nha các bạn. Đây chỉ là một gò kim tinh bình thường và nó không có nổi trội cho lắm. Do đó, trong cuộc sống gia đình của người này chắc chắn sẽ có gặp rất là nhiều vấn đề, trăn trở, khó khăn. Thứ nhất là chúng ta thấy những cái đường ảnh hưởng này, nó ngoài cái đường ảnh hưởng màu xanh lá vào thời điểm khoảng 30 cho đến 35 tuổi á, thì trước đó nó xảy ra rất là nhiều cái đường màu xanh, đường ảnh hưởng khác nữa. Mình sẽ vẽ thêm nè. 1 đường, 2 đường. Hai cái đường ảnh hưởng này nè, hai cái đường ảnh hưởng này nè thì á, nó là còn gọi là đường tiểu nhân nha các bạn. Tức là từ thời điểm năm khoảng 25 cho đến 30 tuổi á, thì bạn này gặp rất là nhiều tiểu nhân gièm pha, ganh tị, ganh ghét và tìm cách hãm hại. Thì nói như vậy thì rất là bạn cảm thấy rất là nặng nề. Tuy nhiên đó là sự thật ha bạn ha. Bạn bị rất là nhiều người ganh ghét nha các bạn. Rồi. Thì sau cái thời điểm mà bạn gặp cái sự cố về công việc á, thì sức khỏe bạn lại tiếp tục đi xuống. 1 đường, 2 đường. Đây, nó sẽ nằm ở độ tuổi từ 40 cho đến 45 tuổi. Bạn sẽ có vấn đề về sức khỏe và gặp vấn đề rất nhiều trong cuộc sống, làm ảnh hưởng đến việc tiền bạc và của cải. Đây nè, có một cái đường rất là nguy hiểm nha. Đây, bạn xuất hiện một cái đường đi xuống như vậy. Đó. Thì cái đường này á, nó có mang hai ý nghĩa. Ý nghĩa thứ nhất á, là thời điểm đó sức khỏe của bạn rất tệ và nó phải tốn rất là nhiều tiền để chữa trị, bởi sau cái việc bạn bị ảnh hưởng này nè. Đó, sức khỏe bạn xuống rất là nhanh. Ý nghĩa thứ hai á, là thời điểm này nè, là bạn có ý định đi nước ngoài ha. Bạn có ý định đi nước ngoài thì á, cái việc đi nước ngoài của bạn á, vẫn thực hiện được, nhưng cuối cùng bạn vẫn phải quay trở về nơi bạn đã sinh ra mà thôi. Đó. Ở chỗ này mình sẽ giải thích thêm cái đường màu đen đi xuống này. Nếu như bạn, cái đường này nè, nó không đi xuống dưới ngay cổ tay mà nó đi xuống theo hướng này. Nó đi xuống theo hướng này đi. Hoặc là nó đi như vậy. Thì khi đó cái đường này nó sẽ mang ý nghĩa là đường di dưng, hay còn gọi là đường thiên di. Tức là chắc chắn bạn sẽ đi nước ngoài và định cư ở bên nước ngoài. Tuy nhiên bạn lại không phải như vậy, mà nó là cái đường màu đen đi xuống ngay giữa lòng bàn tay, giữa lòng cổ tay. Đó. Thì ở đây á, chúng ta thấy rất là rõ ngay tại cái đường màu đen này nè. Mặc dù nó là một cái đường hao tài tốn của, nhưng nó cũng mang ý nghĩa là bạn sẽ có cơ hội đi di dân hoặc là đi nước ngoài. Và cái việc này á, nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự nghiệp, đến công ăn việc làm, đến việc kinh doanh của bạn ha. Bởi vì ở đây chúng ta có thể thấy rõ là có một cái đường, nó chính là đường thủy tinh. Đường thủy tinh nó xuất phát từ cái đường màu đen này. Đây. Đường thủy tinh này á, nó có xuất phát
từ cái đường sinh đạo mà còn gọi là cái đường màu đen á, nó chạy dài cho đến khoảng năm 35 tuổi rồi bị đứt đoạn. Đó, các bạn có thấy không? Nó bị đứt đoạn. Sau đó thì tới đường tâm đạo thì dừng lại và lại đứt đoạn nữa, cho đến khi đến gò thủy tinh thì nó đi thẳng cho đến ngón tay út. Đường thủy tinh mà đứt đoạn ngay tại thời điểm năm 35 tuổi, nó trùng hợp với lại thời điểm của cái tam giác đen này bắt đầu xuất hiện cũng từ 35 tuổi. Tức là trong cái việc làm ăn, kinh doanh và cái công việc của người này bị ảnh hưởng một cách rất là nghiêm trọng và có xu hướng bị trục trặc và đổ vỡ. Phải mất một cái khoản tiền rất là nhiều. Mất một khoản tiền rất là nhiều. Đó. Và có thể sau thời gian này, bạn này sẽ có nguy cơ thay đổi công việc. Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy ở đây nè, ngay tại vị trí trung tâm có xuất hiện một cái ô vuông. Đây, ngay tại trung tâm của lòng bàn tay xuất hiện một cái ô vuông, và chỗ này đồng thời cũng xuất hiện một cái đường. Đây gọi là đường định mệnh. Nó chạy thẳng lên như thế này. Lên thế này. Lên thế này, đứt đoạn và chia làm hai đường song song. Rồi, thì mình sẽ giải thích cái ý nghĩa của cái ô vuông này. Thứ nhất, cái ô vuông này nè, nó chính là một cái phao cứu sinh. Trong mọi nguy nan, trong tất cả những cái tình huống xấu nhất có thể xảy ra trong sự nghiệp của người này thì đều có quý nhân giúp đỡ. Và thời điểm này chính là sau khi bạn đó ra trường, hoặc là sau khi bạn đó làm việc và có được một cái sự hậu thuẫn rất là mạnh mẽ từ những cái người quý nhân này. Cái thứ hai, thời điểm đó đã qua, và sau thời điểm năm 35 tuổi á, đây, thời điểm này chính là lúc sự nghiệp của cô có phần thay đổi lớn, và cũng là cái sự chấm dứt của công việc cũ, thay đổi bằng một cái công việc mới. Đây chính là sự thay đổi của công việc mới. Rồi sau đó nữa là lại thay đổi một lần nữa. Nhưng đến hậu vận thì người này rất là tốt, bởi vì họ có hai cái đường song song như vậy. Tức là ngoài cái công việc chính còn có một cái công việc song song nữa, và cả hai việc này đều mang đến cho người này những cái thành công. Thành công đó thể hiện ở cái đường màu trắng ngay gò thủy tinh này. Đây. Đó. Tức là trong hai công việc này chỉ duy nhất một công việc mang đến tài lộc và lợi ích cho người này mà thôi. Thì để biết được những cái lợi ích mà người này có được từ cái công việc đó, chúng ta sẽ phải tiếp tục xem trên đường tâm đạo có những cái dấu hiệu nào. Mình sẽ tắt hết những cái đường vừa vẽ, tại nó hơi rối nha các bạn. Rồi, trên đường tâm đạo của người này, chúng ta cũng thấy được có một cái tam giác rất là mờ, rất mờ nha các bạn. Đây, tam giác này rất mờ. Và khi mà có một cái đường đi lên như vậy thì lại bị cắt ngang bởi một cái đường ảnh hưởng. Rồi sau đó lại có hai đường song song đi lên.
Các bạn có để ý cái chữ này giống chữ gì không à? Đây là chữ đại nha các bạn. Đây là chữ đại. Đó. Mặc dù nó là cắt ngang nhưng nó là một chữ đại to tướng. Thì trong cái clip của mình trước đây á, mình có nói là hoa sao trên lòng bàn tay. Thì đối với trường hợp này nó cũng được xem là một cái hoa sao, nhưng là chữ đại chứ không phải là cái hoa sao như mà mình đã hướng dẫn ở clip trước. Tức là dấu hiệu của hoa sao nó gồm có 5 cho đến 6 dấu hiệu, thì chữ đại là một trong những dấu hiệu đó. Đây là một cái dấu hiệu rất là hiếm nha các bạn. Thì chữ đại này nó nằm ngay tại gò Thái Dương, cũng tức là một cái ngôi sao, là một ngôi sao sáng. Tại sao mình nói như vậy? Tại vì mặc dù gò Thái Dương ở đây không có đầy, nhưng nói đây là một dấu hiệu rất tốt trong cái đường công danh sau này của cô gái này. Bởi vì cô này có, thứ nhất là một cái ngón trỏ thẳng, dài và nó vượt quá cái chiều dài tiêu chuẩn luôn. Tức là người này có khao khát làm chủ, có khao khát làm lãnh đạo, quản lý. Cộng với lại cái gò mộc tinh nè. Gò mộc tinh nhô rất là cao nha. Có một cái hình chụp khác nữa cho thấy gò mộc tinh của bạn rất là cao. Mình sẽ mở cho các bạn xem. Mình sẽ mở một cái hình khác. Thì tấm hình này chúng ta sẽ thấy rất là rõ. Ở cái gò mộc tinh của người này rất là cao nha. Cao lắm. Gò mộc tinh rất là cao, cộng với lại ngón trỏ dài. Đây, ngón cái thì rất là cứng và thẳng, và kết hợp với lại cái đường trí đạo như mình nói ban đầu. Cộng với lại thêm một cái điểm nữa là đường thủy tinh này. Đó. Mặc dù nó bị đứt đoạn ở giữa, nhưng sau cùng thì nó sẽ có một cái đường đi thẳng lên như vậy. Thì đây, điều này sẽ cho thấy người này nếu làm trong quan trường, thì sẽ có một cái vị trí rất tốt, sẽ được nhiều người kính trọng. Và nếu người này có làm ăn kinh doanh thì đây là một cái tướng tay của người có làm ăn kinh doanh thành công. Và mặc dù trong cái quá trình của mình không có lợi ích nhiều, không có lợi nhuận nhiều, nhưng về sau thì vẫn có những cái của cải, tài sản rất là lớn ha. Có một cái điểm đặc biệt nữa là mình chưa nói với các bạn á, là trên cái gò mộc tinh này đây. Mình sẽ quay trở lại cái hình bàn tay cũ. Thì trên gò mộc tinh á, nó có hình dấu hiệu này. Thứ nhất á, là cái hình tam giác như mình đã nói ban đầu. Đây. Thứ hai á, là có một cái dấu hiệu đi lên và một cái nét nằm ngang như vậy. Thì những ai có cái dấu thập này nè, ngay tại gò mộc tinh sẽ cho thấy người này rất là nhiều may mắn và có cơ hội rất nhiều để trở thành một người lãnh đạo. Tuy nhiên, thời điểm đó chưa tới, bởi vì cái đường vận mệnh của người này nó bị đứt đoạn ngay tầm khoảng 35 tuổi. Thì sau khi mà có sự thay đổi lớn này á, thì người này chắc chắn sẽ có một cái chuyển biến tích cực trong cái sự nghiệp của mình, kết hợp với cái đường tam giác này nè. Đó. Thì hai dấu hiệu này mình nghĩ là, theo mình nghĩ là trong một cái tương lai không xa, người này sẽ có một cái vị trí quan trọng trong cái cơ quan làm việc của người này, hoặc là một cái nơi khác, nhưng cái vị trí sắp tới đây sẽ cao hơn cái vị trí cũ. Chúng ta cũng thấy rõ ở chữ đại này nữa. Đây, mình nhắc lại, chữ đại á, là nó tương đương với một cái ngôi sao.
thì ngôi sao tại gò Thái Dương sẽ cho thấy người này trong tương lai sẽ được nhiều người kính trọng. Vì vậy mình khuyên bạn trong cái thời điểm này á, thì bạn cũng không cần phải quá lo lắng cho cái đường công danh sự nghiệp của mình đâu. Bởi vì mình có nhiều cái điểm rất là tốt trên lòng bàn tay ha. Bạn có thể phấn đấu rất nhiều, có thể phấn đấu, nhưng đừng bao giờ để những cái suy nghĩ, những cái năng lượng tiêu cực nó lấn át bản thân. Từ đó mà chuyện gia đạo rồi lại sức khỏe của mình nó bị ảnh hưởng. Thì có một cái điểm mình cần lưu ý bạn ở đây á, là cái khoản tiền mà bạn sẽ mất rất là nhiều. Bởi vì sao mình khẳng định như vậy? Tại vì như thế này nè. Tại vì cái chỗ đường này thì mình lúc nãy mình đã vẽ rồi. Nó là một cái đường hao tài ha. Rồi ở đây á, nó lại xuất hiện một cái đường như vậy. Đó. Thì mình cũng giải thích thêm với bạn á, là cái đường màu đen này chạy từ gò Thái Âm. Nó đi đến đây và nó có cái chiều hướng á, là tiến về gò Mộc Tinh. Thì đây là một cái dấu hiệu xấu. Tức là khi mà bạn đầu tư quá nhiều tiền bạc, bạn đặt quá nhiều vào một cái mục tiêu nào đó liên quan đến chuyện làm ăn, thì bạn chắc chắn sẽ bị hao rất là nhiều tiền, thậm chí là phá sản. Bởi vì sao? Bởi vì cái đường này nó chủ về cái chuyện phá sản và không mang lại tài lộc cho mình. Tuy nhiên, do nhờ bạn có được những cái quý tướng như là chữ đại ở đây, rồi lại gò Mộc Tinh rất cao, cộng với lại những cái điểm khác nữa mà mình đã chia sẻ ở những phút trước á, thì nó sẽ giúp bạn đỡ phần nào trong cái chuyện làm ăn sắp tới. Tuy nhiên, để cẩn thận hơn, để bạn không phải gặp những cái chuyện buồn phiền như trước đây, thì bạn nên trong cái công việc làm ăn của mình á, nên dè chừng và hạn chế quá tin người nha bạn nha. Rồi cái cuối cùng thì mình sẽ vẽ những cái đường liên quan đến đường tình cảm, tức là nó là đường tâm đạo nha. Đường tâm đạo đây. Bạn có cái đường tâm đạo á, nó dạng như là những cái hình đường chắp vá, hình lông chim chắp vá như vậy nè, và nó có một cái bưng đảo ở đây đó, hình lông chim như vậy. Rồi và nó hướng thẳng về gò Mộc Tinh đó. Thì á, trên cái đường tình cảm của mình nó có dấu hiệu lông chim như vậy, chứng tỏ là người này rất là hời hợt trong cái chuyện tình cảm nha. Rất là hời hợt và rất là dễ nản chí. Riêng chuyện làm ăn thì hoàn toàn khác, nhưng mà chuyện tình cảm thì rất là hời hợt. Do đó mà trong cái đường hôn nhân của mình á, nó xuất hiện cái này. Nó xuất hiện một cái đường như vậy. Đây là đường hôn nhân nha. Và có một cái đường đi xuống như vậy. Thì đây là cái dấu hiệu không tốt, cho thấy cái chuyện hôn nhân của mình á, nó gặp một chút vấn đề, trục trặc.
nó nhỏ thôi. Thời điểm này là nó chưa có phát triển thành những cái mâu thuẫn lớn. Bởi vì á, nếu như mà cái đường này á, nó dài ra nè, nó dài ra như vậy và nó cắt luôn đường tình cảm, đường tâm đạo, thì gia đình sẽ xảy ra rất là nhiều mâu thuẫn. Tuy nhiên thời điểm này chưa có nha. Do đó nếu như mà từ những mâu thuẫn nhỏ mình có thể giải quyết được, mình có thể xử lý được, thì nên áp dụng để cho cái cuộc sống gia đình, gia đạo của mình nó ngày càng đầm ấm, vui vẻ, hạnh phúc. Rồi, riêng về cái chiều dài của cái đường tình cảm, đường tâm đạo này á, thì nó đi thẳng đến gồm một tinh và có cái phương nhánh đi lên như vậy, thì chứng tỏ đây là một người rất là thẳng thắn trong cái chuyện tình yêu, trong chuyện tình cảm. Và cái phương nhánh đi lên này cho thấy hậu vận trong cái chuyện gia đạo, gia đình của người này sẽ rất là tốt đẹp nha các bạn. Mặc dù nó có một cái dấu hiệu là đây là một người phụ nữ dám chấp nhận, dám chịu đựng tất cả những cái nỗi đau về phía mình. Người này rất là thiệt thòi trong chuyện tình cảm. Mặc dù chuyện làm ăn của cô rất là khá giả và rất là phát đạt, tuy nhiên cô vẫn không có được một ngày nào gọi là hạnh phúc. Bởi vì thực sự trên cái đường tâm đạo của cô có xuất hiện những cái dấu hiệu như thế này. Bây giờ mình sẽ nói thêm về đường tâm đạo nha. Mình sẽ tắt hết những cái hình vẽ cũ để cho cái nội dung mới nó rõ ràng hơn nha các bạn. Thì ở đường tình cảm các bạn thấy nè, ngay tại vị trí này xuất hiện một cái hình tam giác nha. Và cũng ngay tại vị trí này nữa lại xuất hiện thêm một cái hình tam giác nữa. Vậy thì hình tam giác này trên đường tâm đạo nó trúc ngược như thế này thì cho thấy người này đang suy nghĩ gì? Thứ nhất là dấu hiệu là đường lông chim nè bị đứt đoạn ở thời điểm này. Đây là thời niên thiếu, thời điểm còn đi học đó. Thì thời điểm này tầm khoảng chừng 15 đôi mươi thì người này đã từng chia tay một mối tình cắt tố cốt ghi tâm. Từ điều này, sau đó đến tầm khoảng 25 cho đến 25 tuổi thì bạn có một cái tâm giác trúc ngược như thế này. Thì đây cũng là một cái dấu hiệu cực kỳ xấu, cho thấy chuyện tình cảm nó một lần nữa bị rạn nứt. Và cuối cùng là một cái hình tam giác ở đây, nó nằm ở độ tuổi 35 cho đến 40 tuổi nha. Lại là cái thời điểm mà bạn đang lo âu, suy tư về vấn đề sự nghiệp, công ăn việc làm. Và đây cũng là một cái dấu hiệu nó liên quan đến cái đường hôn nhân của bạn. Tại vì tầm khoảng 25 tuổi cho đến năm 28 tuổi thì xuất hiện thêm một cái dấu hiệu rất là xấu trên đường tâm đạo. Đây là một thời điểm mà bạn rất là khó khăn để có thể nhìn nhận cuộc sống và thay đổi bản thân. Thì từ sau cái thời điểm đó bạn lại tiếp tục có một cái tam giác sau cùng. Đây là tam giác cuối cùng, nó xuất hiện ở thời điểm năm bạn 35 cho đến 37 tuổi. Ý nghĩa của tam giác thứ hai này nó rất là nặng nề nha các bạn. Nó liên quan trực tiếp đến việc thành bại, đến việc duy trì cái cuộc hôn nhân hoặc là cái chuyện tình cảm của người này hay không. Cái vấn đề kế tiếp là mình sẽ nói về tổng quan của bàn tay nha. Thì như thường lệ sau khi mà mình add được cái số Zalo của các bạn đã đăng ký kênh và để lại ngay tại một bình luận,
thì mình sẽ đề nghị các bạn cung cấp ngày tháng năm sinh dương lịch cộng với lại hình chụp của hai bàn tay. Có một số trường hợp thì mình còn yêu cầu thêm cung cấp về tình trạng hôn nhân, gia đình để cho cái việc coi chỉ tay và đọc chỉ tay này nó được chính xác hơn. Thì tại sao mình không yêu cầu là các bạn phải gửi bàn tay như thế nào? Bởi vì những cái hình chụp của các bạn nó sẽ thể hiện được tính cách của mỗi người như thế nào. Thì đây, người này, người con gái này rất là thoải mái và thân thiện, kết giao bạn bè rất là dễ dàng. Bởi vì khi mà thông thường những bàn tay của những người con gái khác họ chụp là đều khép nép lại và rất là ngay thẳng. Còn ở đây bạn này chụp xòe toàn bộ tất cả các ngón ra. Và khi mà chúng ta nhìn vào thì chắc chắn là cái cảm giác này nó như tay một người đàn ông. Bởi vì nó rất là thoải mái, nhìn nó rất là có một cái sự thiện cảm, có một cái thiện cảm. Thì điều này cũng cho thấy đây là một người con gái có tính tình hòa đồng với mọi người xung quanh. Và đặc biệt nếu như mà bạn đã kết giao với ai rồi thì bạn sẽ là một cái chỗ dựa tinh thần vững chắc cho những người bạn đó. Vì vậy mà bạn có những mối quan hệ bạn bè rất là rộng rãi. Kết hợp với đường thủy tinh, kết hợp với lại ngón út nè. Ngón út của người này khá dài nha. Đó. Theo mình đánh giá thì ngón út này nó rất dài. Do đó người này vừa có khả năng thuyết phục người khác, có thể kiếm tiền được bằng lời ăn tiếng nói. Thậm chí người này sẽ có những cái lợi lộc về kinh doanh và có khả năng làm ăn kinh doanh khá là thành công. Thứ hai, những cái ngón tay này nè, nó đều đầy, tròn đầy và thẳng đứng như vậy. Đó, rất là đẹp nha các bạn. Mặc dù những cái gò như là gò thổ tinh nè, gò thái dương nè và gò thủy tinh nó không đầy đặn, nhưng mà đây vẫn là một bàn tay tốt. Bởi vì cái nước da ở đây nó sáng trắng và có nhuận hồng. Rồi, thì mình tiếp tục giải thích thêm là cái chiều dài của cái ngón trỏ nè, nó cao hơn 1/2 lóng thứ nhất của ngón giữa. Thì điều này cũng cho thấy là đây là một người có khả năng chỉ huy và được những người cấp dưới họ rất là đồng tình và đồng lòng. Và cũng có khả năng người này sẽ được những cái người cấp dưới nể trọng. Đặc biệt là đối với đồng nghiệp cũng vậy. Tại vì cái chữ đại ở đây của người này nó rất là lớn. Mình thực sự là rất cảm tình cái người có chữ đại ở ngay gò thái dương này. Rồi, như vậy thì video của mình đến đây là kết thúc rồi. Mình một lần nữa xin kính chúc tất cả mọi người, tất cả các bạn đã theo dõi kênh của mình có một cái Tết thật là vui vẻ và sung túc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video clip lần sau. Nếu như các bạn có thắc mắc gì đó thì có thể để lại bình luận bên dưới để mình có thể xem và tổng hợp lại, và mình cũng sẽ làm một clip để trả lời tất cả những cái thắc mắc của các bạn. Thường Quang xin chào tất cả mọi người và hẹn gặp lại.